Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ đến các bạn một món ăn thanh đạm, đơn giản nhưng ngon tuyệt từ cà tím. Chỉ cần một chút biến tấu và một ít thời gian, chúng ta sẽ có ngay món ăn thơm ngon để đổi vị cho cả nhà rồi. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị các nguyên liệu trước ha. Mình luôn luôn chuẩn bị nguyên liệu và gia vị trước khi nấu ăn. Việc này giúp chúng ta thao tác nấu ăn nhanh hơn và ngon hơn nữa đó các bạn. Mình cắt nhỏ hành lá nè, phần đầu hành để lát nữa mình làm sốt ha. Và phần lá hành thì để mình trang trí. Băm nhỏ 2 tép tỏi nè. Thêm 2 trái ớt cắt lát nữa nha. Nếu ăn cay thì mình dùng ớt hiểm, còn ăn ít cay thì mình dùng ớt sừng nha các bạn. Tiếp theo thì mình dùng 3 trái cà tím. Mình chọn trái cà tím dài và trái vừa như vậy nè. Bây giờ mình đem đi gọt vỏ. Các bạn nhớ chuẩn bị một thau nước, thêm một chút muối để ngâm cà ngay sau khi gọt vỏ xong nha. Như vậy cà sẽ không bị thâm đen ha. Lưu ý là mình gọt hết phần vỏ nhưng các bạn chừa lại cái phần cuống như thế này ha. Xin thông báo đến tất cả khán giả yêu thương. Hiện nay kênh TikTok chính thức của mình là Cô Ba Bình Dương Channel và Facebook chính thức là Cô Ba Bình Dương Channel bí quyết nấu ăn. Những kênh có tên nhại theo lấy danh nghĩa và video của mình cắt xén để re-up đều là giả mạo. Mong các bạn hết sức chú ý khi follow TikTok và Facebook Cô Ba Bình Dương. Xin chân thành cảm ơn. Sau đó mình lấy từng trái cà ra và xắt sợi nhé. Mình xắt sợi song song và xen kẽ theo chiều ngang và chiều dọc để chia trái cà thành 9 sợi đều nhau như thế này ha các bạn. Và cũng tùy theo cà lớn hay nhỏ mà các bạn cắt sợi ít hay là nhiều nha. Tiếp tục thì các bạn ngâm cà vừa cắt vào nước muối để cà không bị thâm. Sau đó mình rửa sạch và để cà thật là ráo nước ha. Tiếp theo mình dùng khoảng 200g bột chiên giòn. Trộn với một muỗng cà phê bột Sazon để tăng thêm hương vị và màu sắc cho món ăn. Nếu không có bột Sazon thì các bạn cũng có thể cho một chút xíu bột nghệ, hoặc là không có cũng không sao nha các bạn. Bây giờ các bạn đánh tan 3 cái trứng gà. Và tiếp tục áo cà tím với trứng. Các bạn áo thật đều và dùng tay tách những cái sợi cà để trứng bao phủ hết cà tím nha các bạn. Tiếp tục thì mình áo cà qua bột chiên giòn. Phủ đều bột lên cà như thế này nha. Sau đó thì các bạn cho cà vào chảo dầu để chiên.
Khi dầu nóng lên thì mình cho cà vào chảo để chiên. Mình chiên trên lửa vừa đến khi cà chín vàng giòn ha các bạn. Sau đó mình vớt cà ra để trên đĩa. Tiếp tục thì mình làm tương tự với 2 trái cà còn lại. Trong lúc chờ chiên cà tím thì mình pha nước sốt luôn. Cho vào chén 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh tương ớt để thêm độ sánh cũng như màu sắc cho món sốt, 1 muỗng cà phê tiêu xay, 1 muỗng cà phê ớt bột paprika, 1 muỗng cà phê hạt nêm. Cuối cùng là nửa chén nước. Khuấy cho tan gia vị. Nhớ là bạn nào ăn chay thì mình dùng gia vị chay là được nha. Sau đó thì mình dùng một cái chảo nhỏ nè. Cho vào một ít dầu. Dầu nóng thì mình cho tỏi băm và đầu hành lá vào phi cho dậy mùi thơm. Sau đó mình cho cái phần nước sốt pha lúc nãy vào đun sôi lên. Đến khi nước sốt sánh nhẹ thì tắt bếp nha. Rưới ngay nước sốt nóng lên cà tím vừa chiên xong nè. Món ăn đã hoàn thành và sẵn sàng phục vụ gia đình thưởng thức ngay rồi đó các bạn ơi. Nhớ là các bạn thưởng thức ngay khi còn nóng sẽ ngon hơn nha. Bạn sẽ cảm nhận được độ giòn của cà tím, béo thơm, mọng nước, rất là ngon. Phần nước sốt đậm đà giúp nâng hương vị của cà tím. Ngon không thua gì thịt cá luôn mà lại rất thanh đạm đó các bạn. Độ béo của cà tím giống như thịt mỡ vậy đó. Nhưng khi ăn thì cảm giác an toàn vì không có chút mỡ nào đâu nha. Vừa thanh đạm lại vừa đã thèm nữa. Chỉ cần đĩa cà tím như thế này là cả nhà sẽ chén hết nồi cơm nhanh chóng luôn đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món ăn này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.